Kim Mai vì muốn giành đàn ông, cứ bám giết không buông, lâu dài mượn chỗ ở. Nhưng vì con dâu đòi ly hôn, cô ấy bị chồng tôi đuổi khỏi nhà. Dù vậy, cô ấy vẫn không từ bỏ, lại nhân cơ hội đưa yêu cầu quá đáng với lãnh đạo. Một nữ thợ mổ heo. Dân làng đều bảo nhà họ Tưởng chúng tôi không nuôi cô ấy tử tế, nên mới ép cô ấy ra ngoài làm thợ mổ heo. Nghe thôi tôi đã thấy ngượng trí người. Vậy mà con dâu anh chẳng thấy xấu hổ gì. Đứng giữa đám đàn ông, cầm con dao mổ heo. Trong bộ dạng ấy vừa lạ vừa ngầu. Giờ nghĩ lại tôi vẫn thấy hơi hồi hộp. Đến cả bé Dương cũng bị dọa khóc. Đến gần trưa, tôi nghĩ dù gì cũng là người nhà mình, nên qua chào hỏi một chút. Ai ngờ cô ấy chẳng thèm để ý tôi. Là mẹ chồng như tôi thật sự quá ấm ức. Đến hàng xóm còn hỏi có phải tôi bắt nạt cô con dâu tốt ấy không. Thôi bớt nói vài câu đi. Có ai là mẹ chồng mà nói con dâu thế đâu. Tôi thấy Tiểu Cần mổ heo cũng tốt mà. Hàng xóm láng giềng chẳng phải đều khen ngợi sao. Ai rảnh đâu mà đi nói xấu nhà mình. Mấy ngày nay, Lý Tố Cầm chạm vào Tưởng Việt thì được, còn tôi thì không. Tưởng Đông Thắng bực mình lườm cô ấy một cái. Không tin thì hỏi cô ấy đi. Ôn Tuyết đây. Cô nói xem có đúng không? Hôm nay trong làng có người bàn tán về nhà họ Tưởng chúng tôi. Đúng là có người nói vậy. Chị Cần mổ heo trông cũng hơi đáng ngại thật. Nhưng tôi đã nói thẳng với họ ngay tại chỗ. Sau này họ chắc chắn không dám nói nữa đâu, tôi bảo đảm. Không tin anh nhìn xem. Đến Ôn Tuyết cũng nói thế. Tôi đâu có oan uổng cô con dâu này. Toàn là chuyện do cô ấy tự làm ra. Đúng lúc này, Tưởng Việt từ ngoài cửa bước vào, nghe rõ một những lời trong nhà. Anh ấy vốn đã bực bội trong lòng. Nghe Lý Tố Cầm nói vậy, mắt Tưởng Việt tối sầm lại. Đúng lúc Tưởng Đông Thắng thấy Tưởng Việt bước vào, liếc mắt nhìn phía sau anh ấy. Vợ con đâu? Không dẫn về à? Nhà trong đội đã được phân rồi. Thì mai dọn qua đó đi. Nhà phân xong, tôi bắt đầu đồ đạc rồi. Vốn hôm nay định qua ở luôn, nhưng trong làng mổ heo làm tôi chậm trễ. Tôi biết anh vì chuyện chị Cẩn mới vội bảo tôi dọn đi. Tôi hiểu mà. Nếu anh gấp, tôi tối nay có thể qua ở luôn. Được, vậy giờ tôi giúp cô dọn qua đó. Ôn Tuyết nghiến răng. Xin nữa tự làm mình tức chết. Tối đó, trời vừa tối, Tưởng Việt thật sự giúp Ôn Tuyết dọn nhà. Nhà mới của cô ấy ở đầu kia làng, cách nhà họ Tưởng không gần. Nghĩ đến dáng vẻ lạnh lùng của Tưởng Việt, cô ấy vừa giận vừa tủi thân. Điều khiến cô ấy khó chấp nhận hơn là mấy ngày sau khi dọn qua, Tưởng Việt chẳng ghé thăm cô ấy lần nào, càng không quan tâm cô ấy ra sao. Đến một tuần sau, cấp trên cử chính ủy đến thăm nhà Ôn Tuyết. Sự hy sinh của đồng chí Lục Hải Xuyên, chúng tôi ai cũng tiếc nuối. Cô là vợ liệt sĩ Lục Hải Xuyên, con trai cô ấy cũng là con của cả đội chúng tôi. Chúng tôi nhất định chăm sóc tốt cho cô, không để cô gặp chuyện gì. Huống chi cô còn giữ thứ đó, liên quan đến bí mật quốc gia. Hồ gia chắc chắn sẽ bảo vệ cô. Vậy có thể để Tưởng Việt bảo vệ tôi không? Sao lại là anh ấy? Anh Tưởng tốt tính, làm việc cũng đáng tin, lại là chiến hữu của chồng tôi, Lục Hải Xuyên. Người khác tôi không quen lắm, chỉ có anh Tưởng là thân quen. Nghe cô ấy giải thích mối quan hệ này, cũng thấy hợp lý. Trước đây, Ôn Tuyết và Tưởng Việt vốn là thanh mai trúc mã, quả là có thể chăm sóc lẫn nhau. Không vấn đề, để tôi về hỏi ý kiến Tưởng Việt. Hôm sau, chính ủy Lý gặp Tưởng Việt, bày tỏ ý muốn anh ấy chăm sóc Ôn Tuyết. Xin lỗi, nhiệm vụ này tôi không tiện nhận. Tìm người khác đi. Sao lại không nhận? Anh ở gần đó, bảo vệ Ôn Tuyết sẽ tiện hơn. Hơn nữa anh rất có năng lực, tổ chức cũng yên tâm hơn. Đơn giản quá, tôi không muốn nhận. Thằng nhóc này, cũng chỉ có anh dám nói thế. Chính ủy Lý bực mình lườm anh ấy. Nếu là người khác nói câu này, ông ấy đã mắng ngay tại chỗ. Chẳng học hành bao nhiêu, mà kiêu ngạo không ai bằng. Nhưng Tưởng Việt lại có cái vốn để kiêu ngạo. Thôi được, tôi sẽ tìm người khác bảo vệ Ôn Tuyết. Dạo này anh cũng lâu chưa được nghỉ. Lần này không cần vội về đội, có thời gian thì ở nhà với gia đình nhiều hơn. Tưởng Việt gật đầu, hoàn toàn không nhắc gì đến chuyện báo cáo ly hôn. Tưởng Việt đâu ngờ rằng anh ấy vốn luôn giữ lời. Mấy hôm trước vừa hứa sẽ làm báo cáo ly hôn.
Vậy mà quay đầu coi như chuyện đó không tồn tại. Mấy ngày gần Tết bận rộn nhất. Gần như chân không chạm đất. Mỗi ngày về nhà đã là tối mịt. Đến lúc này, anh ấy mới rảnh, vừa đếm lại tiền lương. Mổ heo Tết mấy hôm nay. Những ngày này, túi anh ấy giờ đầy ắp. Ngày 30 Tết, anh ấy cố ý dẫn Niệm Niệm mua quần áo mới cho cả nhà họ Kiều. Thậm chí còn chi tiền mua cho mình một bộ. Anh ấy xách theo bao lớn bao nhỏ về nhà. Khi bước vào cửa, lại nghe thấy Kiều Dài Di đang cãi nhau với Kiều Vũ Hiên. Tôi chỉ đi vài ngày rồi về thôi. Chứ có phải không về đâu. Họ đã ghi tên tôi vào gia phả. Tôi ít ra cũng nên quà chúc Tết. Coi như cảm ơn anh. Chúc Tết thì lúc nào chẳng chúc được. Sao cứ phải đi ngày 30 Tết? Giờ cái nhà này còn là nhà em không? Bình thường Kiều Vũ Hiên rất nuông chiều Kiều Dài Di. Đây là lần đầu tôi nghe thấy anh ấy nói cứng như vậy. Đứng ngoài cửa, tôi khựng bước lại. Sao lại không phải nhà em? Trước giờ năm nào em chẳng ăn Tết ở nhà. Năm nay đi ra ngoài một lần thì đã sao? Anh sao cái gì cũng quản thế? Anh không quản em. Thì lát nữa bố về, em tự nói với họ đi. Tôi dẫn Niệm Niệm mở cửa bước vào. Thấy hai người cãi nhau không vui. Tôi hơi do dự, lúc này chắc không nên vào. Trong nhà, Kiều Giai Di và Kiều Vũ Hiên cãi đến mặt mày xa sầm. Ngoài cửa, tôi và Niệm Niệm mắt to trừng mắt nhỏ. Bốn người, anh nhìn tôi nhìn anh, cuối cùng đều nhắm mắt lại. Tôi vốn định vào là tặng quà cho mọi người ngay. Nhưng thấy không khí này cũng không ổn. Đành xách đồ về phòng trước. Một lúc lâu sau, Kiều Giai Di có vẻ ngồi không yên. Xe đón tôi sắp đến giờ rồi. Bố mẹ sao còn chưa về? Không đợi được nữa. Đợi thêm thì xe đón tôi đi mất. Khi bố mẹ về, anh nhờ nói với họ một tiếng. Bảo họ đừng lo. Tôi vài ngày nữa sẽ về. Kiều Vũ Hiên hoàn toàn không đáp lời. Cô ấy không ngờ mình sắp đi rồi. Mà Kiều Vũ Hiên vẫn giữ thái độ ấy. Chị, giúp em nói với bố mẹ một tiếng nhé. Được. Đến khi Kiều Trung Diệu và Trần Tú Liên về, Kiều Giai Di đã đi được 2 tiếng. Tôi thấy Kiều Giai Di nhắn lại những lời cô ấy dặn dò. Đứa nhỏ này cứng đầu quá. Nhà chính nơi đó. Có phải chỗ rẽ ở đâu chứ? Mọi người không thấy đâu. Vừa nãy còn cãi nhau với tôi đấy. Giờ tôi chẳng dám quản nữa. Chuyện này trước đây tôi cũng nhắc với anh rồi. Nhà chính họ Kiều không ở trong thành phố này, mà ở tận Tương Giang. Dòng này của ông nội là tách ra từ nhà chính. Đến bố anh cũng ít gặp người bên nhà chính. Cưới nhau 3 năm, anh ấy như ở góa vậy. Nhưng vừa nhắc đến ly hôn, anh ấy lại bám theo như cái đuôi. Thậm chí lén vào thành phố, chỉ để gặp tôi một lần. Chị ơi, Tết đến rồi. Đây là bao lì xì cho chị. Năm nào cũng có thì thôi đi. Sao tôi cũng có phần? Ở nhà mình, hễ là nhỏ hơn thì đều có tiền lì xì. Không tin thì hỏi Vũ Hiên xem. Truyền thống lâu đời nhà mình đấy, cầm lấy đi. Tôi mím môi. Tay cầm bao lì xì hơi nóng lên. Hồi bố mẹ nuôi tôi còn sống, chẳng ai cho tôi tiền lì xì bao giờ. Mẹ ơi, của Niệm Niệm đây. Tiền lì xì cũng cho con nhé. Đừng buồn nha. Mẹ Trần Tú Liên đứng cạnh, đương nhiên cũng nhận ra khoảnh khắc im lặng khi tôi vừa nhận lì xì. Mấy người đều thấy khó chịu trong lòng. Chị nhỏ, tiền lì xì của anh cũng cho em nhé. Kiều Vũ Hiên cũng đưa tiền lì xì của mình, đặt vào tay tôi. Mẹ Trần Tú Liên sực tỉnh, vội lấy thêm mấy bao lì xì đã gói sẵn. Còn nhiều đây. Con muốn bao nhiêu cũng có. Mấy ngày này, tôi nhìn mọi người rồi rít nhét tiền lì xì cho mình. Phi cười một tiếng. Đâu ai cho tiền lì xì kiểu này đâu. Con đã có rồi mà. Tôi trả lại phần thừa của bố Kiều Trung Diệu và mẹ Trần Tú Liên, rồi đưa tiền lì xì của Niệm Niệm và Kiều Vũ Hiên lại cho họ. Cái này là của trưởng bối cho. Anh chỉ lớn hơn tôi chút, lại chẳng phải trưởng bối của tôi. Sao tôi phải nhận chứ? Còn Niệm Niệm nữa. Tiền lì xì của con giữ kỹ nhé, mẹ tự có của mẹ rồi. Cảm ơn bố mẹ. Câu nói vừa thốt ra, cả phòng khách bỗng yên ắng lạ thường, bốn phía tĩnh lặng đến mức nghe rõ tiếng kim rơi. Bố Kiều Trung Diệu, mẹ Trần Tú Liên và anh Kiều Vũ Hiên, 3 người vốn đang thương tôi chưa từng nhận lì xì, giờ nghe vậy thì mắt tròn xoe. Mãi lâu chẳng phản ứng lại được. Cảnh Nhi vừa gọi tôi là gì?
Gọi lại lần nữa đi. Tôi hơi ngại ngùng. Kiếp trước tôi chưa từng nhận bố mẹ là họ. Kiếp này cũng là lần đầu trải qua mối quan hệ thế này. Lời vừa rồi thuận miệng nói ra thôi. Cảm ơn bố mẹ. Hay lắm, hay lắm. Tôi và bố con đều nghe rõ rồi. Thật sự quá tuyệt. Quá tốt rồi, Cảnh Nhi. Còn anh thì sao chứ? Anh bị làm sao vậy? Sao chỉ gọi bố mẹ mà không gọi anh là anh? Anh cũng chỉ lớn hơn tôi chút xíu. Lại chẳng lớn hơn nhiều, tôi không gọi đâu. Lần trước đến nhà, thái độ của Kiều Vũ Hiên với tôi còn rõ mồn một. Đổi cách gọi đâu dễ thế. Kiều Vũ Hiên tức đến bật cười. Định trách tôi làm em gái không ra gì. Nhưng thấy tôi quay người vào phòng ngủ. Lát sau cầm túi ra đưa cho anh ấy. Làm gì vậy? Tôi mổ heo Tết kiếm được chút tiền mà. Lần trước anh cho tôi con dao mổ heo. Tôi cũng không muốn nhận không. Nên mua quà Tết cho mọi người. Cái này là của anh. Kiều Vũ Hiên ngẩn ra. Rồi mặt mày rạng rỡ. Không ngờ tôi lại tặng anh ấy quà Tết. Mọi người đều có phần. Con kiếm tiền chẳng dễ gì. Không cần mua quà cho chúng ta đâu. Bố Kiều Trung Diệu và mẹ Trần Tú lên miệng thì nói không cần. Nhưng mắt cứ dán chặt vào quà. Hay lắm, mắt nhìn của con thật tốt. Mẹ thích kiểu áo khoác này lắm. Muốn mua lâu rồi. Mà cứ tiếc tiền mãi. Đúng là con gái chu đáo. Cũng được áo gió này thời trang quá. Không hợp với người lính như tôi. Nhưng con tặng rồi. Thì tôi đành miễn cưỡng mặc thử vậy. Tôi nhịn không nổi, bật cười. Lại lấy một hộp nhỏ đưa cho Niệm Niệm. Cảm ơn mẹ. Niệm Niệm có làm mẹ tốn nhiều tiền không? Niệm Niệm yên tâm. Mẹ có tiền mà. Hơn nữa con còn nhỏ, đâu tốn bao nhiêu. Mẹ muốn thấy Niệm Niệm mặc đồ mới xinh đẹp. Con đi làm nhớ cẩn thận nhé. Mẹ xem tin tức thấy tai nạn xảy ra nhiều lắm. Tôi nhớ lại kiếp trước, bố mẹ qua đời. Nhưng không biết rõ họ mất thế nào. Kiếp này tôi muốn tìm hiểu rõ, để cứu hai người họ. Yên tâm, công việc này bố làm bao năm rồi. Tay nghề cao hay không thì chưa dám nói. Nhưng kinh nghiệm thì đầy đủ. Những người gặp chuyện đều không làm đúng quy trình an toàn. Bố cẩn thận thế này. Sẽ không có vấn đề an toàn đâu. Trước đây con cũng nghe nhiều vụ tai nạn ở công trường. Nhiều vụ chẳng liên quan gì đến kinh nghiệm. Chỉ sợ có một hai người bất cẩn gây họa, liên lụy đến người khác. Nên nhất định phải chú ý an toàn nhé. Bố Kiều Trung Diệu kiên nhẫn gật đầu. Biết tôi đang lo lắng cho mình. Mấy người rôm rả trò chuyện. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Mùng 2 Tết đã đến chúc Tết. Đúng là sớm thật. Mấy ngày này, Kiều Vũ Hiên đứng dậy ra mở cửa. Mẹ Trần Tú Liên cũng đi theo. Anh là... Mẹ quan sát người này kỹ lưỡng. Không nhịn được mà suýt xoa. Nghĩ thầm không biết nhà nào trên lầu lại có người thân đẹp trai thế này. Mẹ vợ ơi, con là Tưởng Việt. Đến tin Tưởng Cảnh. Nhân tiện chúc Tết mọi người. Mẹ và anh nghe vậy thì ngẩn ra. Niệm Niệm tò mò ngó ra. Nhìn thấy Tưởng Việt ngay. Liếc qua sắc mặt tôi. Không bước tới. Là bố kia. Tôi nhíu mày. Bước lên, không khách sáo nhìn Tưởng Việt. Anh đấy làm gì? Đến thăm em và Niệm Niệm. Thuận tiện chúc Tết mọi người. Tôi vốn không định cho anh ấy vào. Nhưng thấy hành động của Niệm Niệm, tôi khựng lại. Tôi quên mất. Niệm Niệm tuy gần gũi tôi hơn, nhưng với Tưởng Việt cũng không phải không có tình cảm. Vào đi. Bố mẹ vợ thứ lỗi. Con đến đường đột. Không báo trước, làm phiền mọi người rồi. Tưởng Việt trò chuyện thoải mái, chẳng chút gò bó. Lịch sự, phóng khoáng. Mẹ Trần Tú Liên rất hài lòng. Ăn cơm xong, tôi không để anh ấy ở lâu. Đưa thẳng ra cửa. Khi nào chúng ta ly hôn? Em tiễn anh ra chỉ để nói cái này. Chứ còn gì nữa, lần trước chẳng phải anh nói sẽ làm báo cáo ly hôn sao? Hay định nuốt lời? Lãnh đạo chưa đồng ý. Cần thêm thời gian. Nếu vậy, sau này anh đừng đến nhà họ Kiều nữa.
Đợi báo cáo ly hôn được duyệt, tôi sẽ cùng anh đi làm thủ tục ly hôn. Tưởng Cảnh, anh đến chúc Tết mà. Không cần đâu, chúng ta sắp ly hôn rồi. Còn chúc Tết gì nữa? Anh cũng đâu quen biết họ. Họ tưởng chúng ta còn bên nhau. Dễ gây hiểu lầm lắm. Hy vọng anh đừng làm gì khiến người ta hiểu nhầm. Thăm Niệm Niệm cũng không được sao? Nếu anh thật sự nhớ Niệm Niệm. Còn chuyện cưới nhau bao năm nay, phần lớn thời gian chẳng thấy mặt, cũng không về nhà. Giờ anh lại làm gì thế này? Thôi, nếu anh muốn đến, có thể đến lúc tôi không ở đây. Tôi không muốn gặp anh. Nhưng Niệm Niệm dù sao cũng cần anh là bố. Lúc này, Trình Tinh Hà cuối cùng cũng dựa vào địa chỉ sư phụ đưa. Tìm được nhà họ Tưởng. Anh ấy đang nghĩ liệu tôi có ở nhà không? Thì thoáng nhìn thấy, tôi đang đứng với một người đàn ông lạ trước cửa nhà họ Kiều. Tiểu Cảnh. Sư muội. Cô trà xanh từng khiến anh ấy phí hoài cả đời giờ tỉnh ngộ ký ức kiếp trước. Nhưng chiếc vòng không gian đã sớm rơi vào tay tôi. Trà xanh hoảng hốt chạy đến đòi sư huynh. Sư muội, người này không quan trọng đâu. Sư huynh không cần để ý. Tưởng Việt không ngờ tôi lại giới thiệu mình như vậy. Mặt mày tối sầm lại. Trình Tinh Hà bên cạnh khựng lại. Thần sắc trở nên phức tạp. Anh ấy cũng không ngốc. Chẳng thể nghĩ, Tưởng Việt thật sự là người không quan trọng. Xin lỗi. Tôi có làm phiền hai người không? Hay tôi tránh đi một lát nhé. Các người cứ nói tiếp. Không cần, chúng tôi nói xong rồi. Anh cũng thấy đấy. Sư huynh đến tìm tôi. Tôi còn việc phải làm. Không tiện nhé, đi cẩn thận. Sắc mặt Tưởng Việt càng thêm lạnh lẽo. Chỉ nhìn tôi thật sâu một cái, rồi quay đầu rời đi. Sư huynh, sao anh lại đến đây? Sư phụ có chuyện gì sao? Còn chuyện gì nữa? Em suốt từ mùng 1 đến mùng 3. 2 ngày nay chẳng luyện quyền. Anh sợ em lười biếng, nên đặc biệt đến bắt em đi gặp sư phụ luyện quyền. Tôi lộ vẻ ngạc nhiên. Tôi đã nói trước với sư phụ Lưu Thất Phong, 3 ngày Tết này tạm thời không đến tìm ông ấy. Tự luyện ở nhà. Nhưng nghe Trình Tinh Hà nói vậy, tôi cứ ngỡ là sư phụ quên mất. Vậy sư huynh đợi chút. Tôi lấy áo khoác. Giờ đi với anh luôn. Còn ở phía bên kia, Tưởng Việt đi thẳng ra ga tàu. Trên đường, quả nhiên như dự đoán, đúng như tôi đã nghĩ, anh ấy lại nhận được tin nhắn nhiệm vụ. Anh ấy lập tức gấp rút quay về. Về đến nhà chẳng kịp nghỉ ngơi, đang định thu dọn đồ đạc, thì thấy Ôn Tuyết chẳng biết từ lúc nào đã đứng trong sân. Lúc này mắt cô ấy đỏ hoe, như vừa khóc xong vậy. Tưởng Việt không để ý đến điều lạ của cô ấy. Thấy cô ấy đứng trong sân, sắc mặt không tốt. Đúng lúc này, bà Lý Tố Cầm từ bếp bước ra. Nhìn Ôn Tuyết, bà bực bội nhếch mép mỉa mai. Ôi, đến đúng giờ ghê nhỉ. Tưởng Việt nhà tôi không ở nhà. Chẳng bao giờ thấy cô đến. Hãy Tưởng Việt nhà tôi vừa về, cô lại vội vàng chạy đến đây. Cô có tai báo thần à? Hay có phép ngàn dặm thông tin? Tôi nghi cô cài nội gián trong nhà tôi rồi. Ôn Tuyết nhìn bà Lý Tố Cầm, nhíu mày, như không nghe thấy lời mỉa mai. Còn nhìn bà ấy từ trên xuống dưới mấy lần. Bà ấy định nói gì đó, thì thấy Tưởng Việt cầm hành lý từ phòng bước ra, hình như sắp đi đâu đó. Ôn Tuyết cắn môi dưới, nắm chặt vạt áo căng thẳng, vội vàng chạy theo. Anh Tưởng, tôi hỏi anh chút được không? Chuyện gì? Cô nói đi. Ôn Tuyết lo lắng xoa tay, nắm chặt trong tay, thở gấp một hơi, cơ thể khẽ run không rõ. Cô ấy do dự hồi lâu, như đang nghĩ cách mở lời. Nếu không gấp, thì tôi đi trước đây. Không, tôi nói, anh đừng đi vội. Anh Tưởng, cái vòng anh đưa tôi lần trước, còn ở chỗ anh không? Không phải tôi tặng cô đâu. Cô hiểu lầm rồi. Tôi biết không phải tặng tôi. Tôi chỉ muốn hỏi cái vòng đó còn không? Không còn, đã tặng người khác rồi. Tưởng Việt tùy tiện nói một câu, cũng chẳng còn kiên nhẫn nghe cô ấy nói tiếp. Quay đầu bước ra khỏi cổng. Ôn Tuyết sốt ruột, hoàn toàn không ngờ anh ấy chưa nghe hết lời đã bỏ đi. Lập tức định đuổi theo. Lúc này lại nghe phía sau vang lên tiếng mỉa mai châm chọc. Tưởng Việt nhà tôi đã nói rồi, thứ đó không phải của cô. Đã tặng người khác từ lâu, sao cô còn bám theo dai như keo dính vậy? Còn chưa cưới vào nhà họ Tưởng đâu.
mà đã để ý đồ của nhà tôi rồi. Khuyên cô nên từ bỏ đi. Đồ nhà tôi thế nào đi nữa cũng còn tôi, bà già này ở đây. Chẳng đến lượt cô đâu. Ôn Tuyết nghe bà Lý Tố cầm châm chọc gay gắt, tức đến run người, cắn chặt răng. Bà già đáng ghét này, để sao tính sổ với bà ấy. Cô ấy còn mải nghĩ chuyện cái vong, lúc này chẳng rảnh dây dưa với bà Lý Tố Cầm. Quay đầu bỏ đi. Cái thứ gì đâu, còn muốn vào cửa nhà họ Tưởng tôi. Ôn Tuyết rời khỏi nhà họ Tưởng, lòng đầy lo lắng. Tưởng Việt là người không thèm nói dối chuyện nhỏ nhặt. Nếu anh ấy nói cái vòng đã tặng người khác, thì chắc chắn là đã tặng rồi. Người này, dù kiếp trước hay kiếp này, chỉ có Tưởng Cảnh là để tâm nhất. Đương nhiên không thể tặng ai khác. Chắc chắn cái vòng đang ở chỗ Tưởng Cảnh. Mấy ngày nay cô ấy không muốn gặp tôi, nhưng nghĩ đến giấc mơ kiếp trước mình nhờ cái vòng mà vẻ vang cả đời. Cô ấy không dám chần chừ thêm, lập tức đi tìm trưởng thôn, xin số điện thoại của ông chủ Trương ở Lò Mổ từ trưởng thôn, rồi gọi qua. Anh là ai? Tìm Tưởng Cảnh làm gì? Tôi là bạn cô ấy. Trước Tết anh đến làng mộ heo, chúng ta còn gặp sao? Tôi muốn đến chúc Tết Tưởng Cảnh. Lò mổ của anh ở đâu trong thành phố? Đến lúc đó tôi qua đó tìm cô ấy. Ông chủ Trương hôm đó gặp bao nhiêu người? Dĩ nhiên không thể nhớ nổi đây là ai, nhưng nghe cô ấy cùng làng với Tưởng Cảnh nên cũng không nghi ngờ. Rồi đưa địa chỉ lò mổ. Cúp máy xong, ông chủ Trương bước ra khỏi phòng nghỉ. Đúng lúc gặp tôi đến. Tiểu Cảnh đến rồi. Đúng lúc hôm nay có người gọi cho tôi, bảo là bạn cô muốn đến lò mổ tìm cô. Có nói tên là gì không? Không nói tên, nhưng là nữ. Tôi suy nghĩ, không đáp ngay. Người gọi là bạn tôi thì không nhiều. Biết tôi giờ làm mổ heo cũng chẳng có mấy ai, nhưng cứ đoán thế này, cũng không biết chắc là ai muốn tìm. Được rồi, tôi biết rồi, ông chủ Trương. Trong mấy ngày Tết này, lò mổ nghỉ làm, tôi bắt đầu ngày ngày ở võ quán luyện tập. Nhờ có chút năng khiếu trời cho, tôi tiến bộ vượt bậc trong luyện tập. Đây đúng là người có thiên phú nhất tôi từng thấy bao năm nay, mà còn chăm chỉ thế này. Mỗi khi ai đó xiết xa tôi khỏe bẩm sinh, tôi nghe xong chỉ cười cười, chẳng nói gì. Tôi muốn mạnh mẽ để bảo vệ bản thân, bảo vệ Niệm Niệm và những người quan trọng với tôi. Với cô sư muội mới ngày ngày ngâm mình trong bể luyện tập này, sư huynh Trình vừa chú ý vừa vô tình quan sát tôi. Sư huynh Trình mà còn ngẩn ngơ thế nữa, cô sư muội mới này sắp vượt qua anh rồi đấy. Nếu cô ấy vượt được tôi, thì đó cũng là bản lĩnh của cô ấy. Nghe ra tâm trạng anh ấy không tốt. Người kia cũng im luôn chẳng nói nữa. Người kia cũng dứt khoát ngậm miệng luôn. Trình Tinh Hà sải bước tiến về sân tập. Luyện tập xong rồi, cũng cần nghỉ ngơi hợp lý nhé. Cô trà xanh vì chiếc vòng không gian mà không ngại đến nịnh nọt. Nhưng người phụ nữ sống lại này lại không để cô ấy toại nguyện. Trong một dịp tình cờ còn vô tình kích hoạt hệ thống liên kết không gian. Luyện tập xong rồi, cũng cần nghỉ ngơi hợp lý nhé. Nhìn tôi như chẳng có chuyện gì. Ánh mắt Trình Tinh Hà lại sâu thêm vài phần. Anh nhìn tôi làm gì? Sư phụ dặn anh chăm sóc em nhiều hơn. Mấy ngày này đừng cố quá. Luyện võ cần vừa phải thôi. Kẻo bị thương chỗ nào thì phí công sức trước giờ đấy. Dạ, em biết rồi. Suốt dịp Tết, tôi ngâm mình trong võ quán luôn. Đến tận mùng 5 ông chủ Trương mở cửa lại. Dù kỳ nghỉ vẫn chưa hết, nhưng tôi vẫn vội vàng đi làm. Lúc này mới nhớ ra, hôm đó ông chủ Trương nói có người muốn đến lò mổ tìm tôi chúc Tết. Tôi nghĩ người này chắc không quên đâu, cũng chẳng để tâm lắm. Nhưng vừa mổ xong con heo thứ 3 hôm nay, đã có người tìm đến. Người tìm tôi chính là Ôn Tuyết. Chị Tường ơi! Ôn Tuyết nhón chân, cả người yểu điệu như cành liễu trước gió. Mấy ngày nay ở lò mổ, chắc chẳng ai nghe thấy cô ấy nói gì. Tiểu Cảnh, có người tìm kìa. Tôi nghe tiếng quay lại, thấy là Ôn Tuyết. Thần sắc lạnh đi vài phần. Cô đến làm gì? Xin lỗi nhé, chị Tường, tôi biết mình đến hơi bất ngờ, nhưng tôi chỉ muốn đến thăm chị thôi, chẳng có ý gì khác. Muốn thăm tôi? Ôn Tuyết, cô không nhầm đấy chứ?
Chị tưởng, sao chị không tin? Dù vì chuyện anh tưởng mà. Chúng ta có chút hiểu lầm. Nhưng tôi rất kính trọng chị Tưởng. Bây giờ, chị Tưởng một mình nuôi Niệm Niệm, mưu sinh nơi đây. Thậm chí còn mổ heo ở chỗ này. Tôi thương chị còn chẳng kịp. Cô rốt cuộc có chuyện gì? Nói mấy lời giả vờ nữa. Tôi đi làm việc đây. Chẳng dành để ý cô. Cái vòng anh Tưởng từng đưa tôi, sao lại lấy về? Giờ có phải ở chỗ chị không? Tôi khẽ nhíu mày. Nhìn cô ấy không đáp. Ôn Tuyết này xưa nay vốn là người ngoài cười trong dấu dao. Không thể vô duyên vô cớ tìm tôi. Hóa ra là vì cái vòng đó. Cô nói cái vòng đó là Tưởng Việt tặng cô. Vậy giờ cô nên tìm Tưởng Việt mới đúng. Sao lại đến hỏi tôi? Tôi vốn định tìm anh Tưởng thật. Nhưng anh ấy đột nhiên đi nhiệm vụ, không ở nhà, nên tôi mới đến hỏi chị. Cái vòng đó tôi rất thích. Có thể nhượng lại, tôi không lấy không đâu. Tôi có thể mua từ chị. Bao nhiêu cũng được. Dù cái vòng đó đẹp thật, nhưng cũng chẳng phải thứ quý giá đến mức ai cũng mê mẩn. Vậy mà Ôn Tuyết lại lặn lội xa xôi đến đây, chỉ để mua cái vòng đó. Tôi chẳng thèm đồ Tưởng Việt tặng, nhưng cũng chẳng muốn làm cô ấy vừa ý. Thế thì cô đến muộn rồi. Lần trước cầm về, tôi tiện tay bán luôn rồi. Bán rồi? Chị đùa tôi à? Chị lừa tôi đúng không? Sao có thể bán được chứ? Nói bán là bán. Cô không tin thì tôi cũng chẳng làm gì được. Chỉ là cái vòng xấu xí thôi. Chẳng lẽ tôi còn giữ lại sao? Ôn Tuyết không tin nổi nhìn tôi. Ban đầu còn không tin. Nhìn tôi vài giây, thấy tôi chẳng né tránh ánh mắt, cô ấy mới bắt đầu hoảng. Thật sự chậm chân rồi. Tưởng cảnh này rốt cuộc có biết không? Chị ấy đã bán thứ gì chứ? Đó là một món thần khí không gian đấy. Kiếp trước cô ấy nhờ cái vòng đó mà vang danh thiên hạ. Thậm chí đè bẹp tôi không ngóc đầu lên được. Cũng nhờ cái vòng đó. Đi đâu rồi? Người mua là ai? Giờ đang ở đâu? Gần bến xe có một người đàn ông mặt có nốt ruồi. Tôi thấy anh ta dựng sạp tạm thu mua đồ, nên bán cho anh ta luôn. Ôn Tuyết nghe xong như sét đánh ngang tai. Gần bến xe, sạp tạm. Nghe là biết ngay mấy người bán rong khắp nơi. Làm sao tìm lại được nữa? Tôi thờ liếc cô ấy một cái. Mặc cô ấy đứng ngẩn ra đó. Tôi quay lại tiếp tục mổ heo. Nhưng tôi để ý một chút, định về nhà xem lại cái vòng ngọc đó. Ôn Tuyết thất thần, đứng xa xa nhìn tôi. Cũng không biết sao đột nhiên lại nghĩ, kiếp trước Tưởng Cảnh đâu có đến lò mổ làm. Mà kiếp trước, Tưởng Cảnh cũng chẳng nhắc chia tay với Tưởng Việt. Nghĩ đến đây, cô ấy nghi ngờ nhèo mắt. Mấy ngày nay Ôn Tuyết đã quan sát kỹ nhiều chuyện xung quanh. Hầu hết đều giống kiếp trước. Chỗ khác biệt duy nhất là Tưởng Cảnh bây giờ, coi bộ chị ấy cũng sống lại rồi. Mấy ngày này, nhưng cô ấy biết, lúc này quan trọng nhất là giữ bình tĩnh. Tuyệt đối không để Tưởng Cảnh nhận ra mình cũng sống lại, chẳng bằng mùi tanh của lò mổ. Cô ấy chạy nhanh đến bên tôi. Chị Tưởng, xin lỗi nhé. Vừa nãy tôi hơi kích động. Cái vòng đó, cùng đôi với cái chồng tôi tặng trước khi mất. Mua cùng một lần, tôi nhìn là thích ngay. Suy nghĩ mãi mấy ngày mới dám đến tìm chị. Muốn mua lại hẳn hoi. Giờ đã bán rồi thì thôi vậy. Coi như tôi không có duyên. Coi như tôi không có duyên vậy. Cô ấy vốn muốn dò xét tôi, nhưng lại sợ làm tôi nghi ngờ. Đành tạm bình tĩnh lại. May là dù tôi có sống lại, cũng không thể biết bí mật của cái vòng. Cô ấy mới yên tâm rời đi. Sạch sẽ xong, Ôn Tuyết đi rồi. Tôi về nhà, lấy hộp đựng vòng ngọc ra. Nếu tôi đã sống lại, thì có chuyện kỳ lạ khác cũng chẳng lạ. Tôi cầm vòng ngọc đặt dưới đèn. Soi dưới ánh sáng cả buổi, chẳng thấy gì khác lạ. Mẹ làm gì vậy? Mẹ nghi cái vòng này có gì đó, nên muốn xem kỹ một chút. Thế mẹ thấy gì chưa? Chưa. Tôi thở dài.
Đột nhiên nhớ ra bức tranh từng thấy đâu đó. Trong sách nói thần khí cần nhỏ máu. Chẳng lẽ thứ này cũng cần máu mình? Tôi cắn ngón tay, quẹt máu lên vòng. Chớp mắt, một luồng sáng xanh lóe lên. Tầm nhìn như bị phủ khăn trắng. Đấy 2 giây chẳng thấy gì trước mắt. Đến khi 2 giây trôi qua, lớp khăn trắng trước mặt dần tan đi. Tầm nhìn lại rõ ràng. Nhưng cùng lúc đó, trước mắt hiện rõ mấy chữ lớn, hệ thống mổ heo. Tôi hít một hơi lạnh. Đưa tay vùng vùng trước mặt. Tay xuyên qua hư không. Chứng tỏ 4 chữ này chỉ tồn tại trong tầm mắt tôi, chứ không có thật. Mẹ, tay mẹ bị thương kìa. Để con dán băng cho mẹ nhé. Vết thương của mẹ đau rồi. Sao con tìm không thấy? Tôi vô thức cúi đầu, nhìn ngón tay vừa cắn rách. Vết thương khá to giờ đã lành hẳn. Chẳng còn vết sẹo. Không sao đâu Niệm Niệm. Mẹ cũng chẳng tìm thấy nữa. Chồng trong lúc làm nhiệm vụ không may bị thương. Người vợ lặn lội ngàn dặm đến khu quân sự. Nhưng cô ấy lại chỉ muốn ép anh ấy chia tay. Mẹ sao thế? Không sao, mẹ chỉ là vui quá thôi. Tôi đáp một tiếng, rồi lại tập trung vào cửa hàng hệ thống. Giờ hơi rắc rối là phần điểm tích lũy của tôi đang là 0. Lúc này tôi mới bình tĩnh lại. Quả nhiên thứ tốt thế này, muốn dùng được vẫn cần điều kiện. Tôi cố ý tìm hiểu cách kiếm điểm. Cuối cùng phát hiện ra lại liên quan đến mổ heo. Nhưng phần giới thiệu không rõ ràng. Cụ thể dùng thế nào còn phải tự mò. Đến lúc này, tôi mới thực sự hiểu tại sao Ôn Tuyết lại để ý cái vòng này đến vậy. Sáng hôm sau, tôi cố ý mang cái vòng đến lò mổ, lại xem kỹ điều kiện kiếm điểm, rồi quyết định mổ thử một con heo. Xong xuôi hết, tôi mới nhìn lại màn hình điểm. Quả nhiên, điểm vừa rồi là 0. Giờ đã thành 10. Tiểu Cảnh, cô không mệt à? Nghỉ chút rồi làm tiếp đi. Không mệt, tôi làm xong rồi nghỉ. Một buổi sáng trôi qua, đến giờ tan làm. Điểm tích lũy của tôi gần chạm 48. Dù không cao, nhưng cũng đủ đổi vài món đồ đơn giản. Cùng lúc đó, sau khi cuộc họp ở quân khu Hoa Trung kết thúc, một cuộc điện thoại gọi đến. Cái gì? Đoàn trưởng bị thương ở chân. Tham mưu trưởng Lục Hữu Thanh nhấc máy. Nghe tin từ đầu bên kia, mắt anh ấy trợn tròn, suýt nữa làm rơi cả điện thoại. Khi mọi người đang lo lắng, Lục Hữu Thanh cầm điện thoại đột nhiên, giọng cao lên tận 8 bậc. Về rồi là tốt. Trịnh Vĩ căng như dây đàn cuối cùng cũng thả lỏng, vội chạy ra đón. Chuyện gì thế này? Cậu vốn cẩn thận, sao lại bị thương thế này? Lần này là xử lý vấn đề trong tổ chức. Theo lý thì Tường Việt đã phòng bị kỹ, nhưng ngoài anh ấy chẳng ai bị thương. Chỉ là vết thương nhỏ thôi. Cậu là đoàn trưởng quân khu, là trung tâm đội, phải bảo vệ bản thân thật tốt, mới dẫn dắt được mọi người. Lần này bị thương, đi nghỉ dưỡng cho tốt, đừng để lại di chứng. Tường Việt báo cáo nhiệm vụ xong, quay người rời đi. Lục Hữu Thanh vội đi theo, đến tận bệnh viện quân khu. Đoàn trưởng Tưởng, cậu làm sao mà để mình bị thương thế này? Tôi bị thương rồi, giúp tôi báo cho gia đình. Trước giờ cậu bị thương đâu có báo về nhà. Chỉ sợ nhà lo lắng. Nhưng đúng là nên nói với nhà. Cả ngày chẳng về nhà mấy, sợ nhà nghĩ ngợi lung tung. Theo quy định trước giờ, người trong đội bị thương dĩ nhiên phải liên lạc với gia đình. Lục Hữu Thanh lập tức tìm số liên lạc của gia đình đoàn trưởng, gọi điện qua. Lúc này tôi vừa ăn cơm xong, điện thoại reo lên. Mẹ Trần Tú Liên đứng gần đó, thuận tay nhấc máy. Cảnh, điện thoại tìm con. Tôi khựng lại, nhận máy từ tay mẹ. Hello, tôi là Tường Cảnh. Xin hỏi ai đấy? Chị dâu, chào chị. Đây là bệnh viện quân khu. Tôi là tham mưu trưởng Lục Hữu Thanh. Đoàn trưởng Tường giờ bị thương, đang ở phòng cấp cứu. Theo quy định,
Chúng tôi phải báo cho gia đình. Nhân tiện hỏi xem chị có rảnh qua chăm sóc không? Thế anh ấy chết chưa? Chưa chết, sao chết được chứ? Chỉ vào phòng cấp cứu thôi. Đoàn trưởng rất giỏi. Lần này lại lập công. Chỉ là lúc làm nhiệm vụ gặp chút trục trặc nên mới bị thương. Nếu chưa chết thì tìm người khác được mà. Chuyện của Tưởng Việt không liên quan đến tôi. Dạo này tôi bận lắm, không tiện qua đâu. Tôi vừa gọi cho bố mẹ anh ấy rồi, nhưng người nhà đều không ở gần quân khu. Dạo này việc nhiều, người ít lại bận. Bệnh viện quân khu không sắp xếp được người chăm sóc riêng, nên đành phải gọi cho chị. Xem chị có tiện qua không. Tôi vốn không muốn đi lắm, nhưng cũng không muốn làm khó anh Lục. Cộng thêm tôi còn muốn hỏi chuyện cái vong. Suy nghĩ một lúc, cuối cùng vẫn đồng ý. Cúp máy, tôi quay đầu lại. 4 đôi mắt đang nhìn tôi chằm chằm. Tiểu Tưởng bị thương à? Không sao chứ, tôi nghe nói thăng cấp, chắc không sao. Mẹ Trần Tú Liên thả lòng thần sắc. Từ hôm Tưởng Việt đến nhà, mẹ khá hài lòng với chàng rể này. Nếu không phải chuyện gì quá đáng, mẹ vẫn hy vọng tôi có thể làm lành với anh ấy. Tôi thấy anh ta cũng không giống người đoán mệnh. Sao vừa xảy ra chuyện đã gọi tìm con? Chẳng lẽ còn muốn con qua chăm sóc hẳn hoi? Tôi không ngờ Kiều Vũ Hiên lại nói. Đồng ý mình chưa kịp thốt ra, khóe miệng giật giật. Nhưng thấy Niệm Niệm nghĩ ngợi. Dù sao cũng là bố con, nên chẳng nói thêm gì. Tôi với anh ấy còn vài chuyện chưa rõ ràng. Lần này qua nói cho xong. Hôm sau, tôi thu dọn đồ đạc, lên xe đi quân khu. Cùng lúc đó, tham mưu trưởng Lục Hữu Thanh báo việc liên lạc với tôi, cho Tưởng Việt biết viên đạn ở chân anh ấy đã lấy ra, giờ băng bó kỹ càng, đang gác một chân nằm trên giường. Thấy cô ấy đồng ý chưa? Dĩ nhiên đồng ý rồi. Chị dâu nói hôm nay sẽ lên xe qua, chắc chiều là đến. Đoàn trưởng, cậu cãi nhau với chị dâu à? Lúc tôi gọi điện, chị dâu còn muốn tôi tìm người khác cơ. May mà tôi khéo léo. Tưởng Việt nhíu mày không nói. Lục Hữu Thanh cũng chẳng thấy lạ, trong lòng khẽ thở dài. Nói ra thì chuyện anh ấy với gia đình Lục Đục, cả quân khu đều đồn khắp rồi. Chiều anh Lục đi họp, phòng bệnh chỉ còn mình anh ấy. Lúc tôi bước vào, thấy anh ấy chỉ bị thương ở chân. Cũng chẳng bất ngờ, hai người giờ không khí kỳ lạ. Tôi cũng lời giả vờ quan tâm, hỏi han vết thương của anh ấy, lấy thẳng cái vòng Tưởng Việt tặng ra. 2 hôm trước Ôn Tuyết tìm tôi, bảo cái vòng này anh tặng cô ấy, sao lại lấy về đưa cho tôi? Ôn Tuyết nói cô ấy thích, hỏi tôi có bán lại được không? Đây là tặng cho em, không liên quan đến cô ấy. Trước đây Ôn Tuyết lấy nhầm vòng, không cần bán cho cô ấy. Hóa ra dù kiếp này hay kiếp trước, cái vòng này từ đầu đã là của tôi. Chỉ vì nhầm hộp nên mới lấy sai. Giữa tôi và Tưởng Việt không chỉ có vấn đề cái vòng, nhưng cái vòng này không phải ngọc thường. Nếu là trước đây, tôi chẳng thèm để ý. Giờ cứ coi như Tưởng Việt trong cuộc hôn nhân này bồi thường cho tôi vậy. Trước đó tôi còn nghĩ, nếu Tưởng Việt đòi lại cái vòng, tôi có trả hay không? Nhưng giờ thì câu trả lời đã rõ ràng lắm rồi. Tưởng Việt, anh thế nào? Mới chịu chia tay đây?